Moscow tuyên bố tiêu diệt 2 UAV Ukraine cố tấn công một cơ sở quân sự ở phía nam nước Nga. Nga tung sức mạnh hỏa thần càn quét quân và nhóm do thám Ukraine ở Donetsk. Phe Nga nói Ukraine kiếm cớ khiêu khích để giành lại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Khi mặt trận ngày một cam go, Mỹ tự tin Ukraine đã có mọi thứ cần thiết để thành công giành lại lãnh thổ bị Nga kiểm soát. Đáng chú ý, đại sứ Mỹ cáo buộc Nga dùng nạn đói như vũ khí chống Ukraine. Vương quốc Anh chuẩn bị liệt Wagner vào danh sách các tổ chức cực đoan. Chuyên gia cảnh báo khả năng Nga dùng vũ khí hạt nhân và đổ lỗi cho Ukraine. Một số tin tức khác, Ngoại trưởng Blinken nói Mỹ-Trung có quan hệ phức tạp, chịu trách nhiệm xử lý các khác biệt. Thủ tướng Trudeau tuyên bố Canada không sợ Trung Quốc trả đũa. Hơn 700.000 người Sudan rời bỏ nhà cửa do xung đột. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu tiếp tục là những diễn biến căng như dây đàn liên quan tới xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, nối tiếp hàng loạt vụ lãnh thổ xứ Bạch Dương bị tấn công. Phía Nga cho biết vùng Voronezh ở Tây Nam nước này vừa bị các máy bay không người lái của Ukraine nhắm mục tiêu. Thông tin được TASS đăng tải hôm 10 tháng 5. Cụ thể, trong nội dung đăng tải trên Telegram hôm 10 tháng 5, Thống đốc vùng Voronezh Alexander Gusev cho biết 2 máy bay không người lái của Ukraine đã cố gắng tấn công một cơ sở quân sự trong khu vực. Sáng sớm mùng 10 tháng 5, đòn tấn công từ 2 UAV của kẻ thù nhắm vào một cơ sở quân sự ở Voronezh đã được ngăn chặn kịp thời. Chúng tôi đã tung đòn trả đũa khiến một trong 2 UAV bị chệch hướng và rơi xuống. Chiếc còn lại bị hỏa lực phá hủy, ông Gusev viết. Theo vị thống đốc, sau vụ việc trên, vùng Voronezh đã triển khai nhiều biện pháp bổ sung để đảm bảo an ninh. Bên cạnh đó, lực lượng thực thi pháp luật và chỉ huy quân đội đang hợp tác để đối phó mọi tình huống bất ổn. Bản thân ông Gusev cũng đang theo dõi chặt chẽ tình hình. Ukraine thường không lên tiếng nhận trách nhiệm trước cáo buộc của Nga. Còn ở mặt trận Donbass, khói lửa vẫn lan tràn. TASS dẫn lời phát ngôn viên nhóm tác chiến phía đông của Nga Alexander Gordechev hôm 10 tháng 5 cho biết, lực lượng này đã tiêu diệt một nhóm do thám Ukraine ở khu vực phía nam Donetsk. Cụ thể, ông Gordechev tuyên bố, nhóm tác chiến phía đông của Nga đã triển khai khẩu đội súng cối, tiêu diệt một nhóm tình báo của kẻ thù ở vùng phía nam Donetsk. Ông Gordechev cho biết thêm, kíp lái hỏa thần pháo nhiệt áp hạng nặng TOS-1 cũng đã phá hủy cứ điểm của Ukraine ở phía nam khu dân cư Vodianoy. Ngoài ra, kíp lái của khẩu đội pháo tự hành Topan với sức mạnh vô cùng vượt trội cũng đã công phá và quét sạch một căn cứ tạm của Kiev ở khu dân cư Velikaya Novosla. Trong khi đó, chiến địa miền nam Ukraine vẫn đang sụp sôi. Nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia tiếp tục rơi vào báo động nguy hiểm. Gần đây, Tập đoàn Năng lượng Nhà nước Ukraine Energoatom đã cáo buộc Nga gia tăng quân và thiết bị quân sự ở nhà máy Zaporizhzhia. Tuy nhiên, lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga Vladimir Rogov nói với TASS hôm 10 tháng 5 rằng thực chất đây là chiêu trò của Kiev nhằm tạo cớ khiêu khích, từ đó giành lại cơ sở điện hạt nhân từ tay Moscow. Theo TASS, Energoatom vốn là nhà điều hành cơ sở điện hạt nhân Zaporizhzhia trước khi nơi này bị Nga giành quyền kiểm soát trong giai đoạn đầu chiến dịch quân sự đặc biệt. Phía Kiev cho biết nhà máy liên tục rơi vào tình trạng báo động khi Nga triển khai thêm quân đội đến khu vực này. Trước đó, hôm 4 tháng 5, Energoatom cho biết lực lượng Nga đã triển khai thêm thiết bị quân sự, vũ khí và chất nổ ở sảnh tua bin thuộc tổ máy thứ 4 của nhà máy điện hạt nhân. Bình luận về tuyên bố của Energoatom, ông Rogov lưu ý các thông tin bịa đặt được Kiev tung ra nhằm che đậy các động thái chuẩn bị khiêu khích nhắm vào nhà máy Zaporizhzhia. Chính quyền Tổng thống Zelensky cần giải thích rõ động thái này, phương Tây cũng vậy. Nga là bên liên tục bị đổ lỗi một cách vô lý. Ông Vladimir Rogov tiếp tục chia sẻ, tôi nghi ngờ rằng trong một số tình huống nhất định, lực lượng vũ trang Ukraine sẽ cố vượt qua sông Dnipro, từ đây tạo bàn đạp và giành lấy nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Rõ ràng,
Kiev xem hàng rào an ninh tại cơ sở Zaporizhia là một rào cản lớn. Ukraine có khả năng sẽ hành động khiêu khích, sau đó đổ lỗi cho Nga. Trước đó, Kiev tung một số báo cáo cho thấy các vụ nổ xảy ra ở khu vực mái của nhà máy, nhưng hóa ra đó là bịa đặt. Nhà máy Zaporizhia là cơ sở điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Lực lượng Nga đã kiểm soát cơ sở này vào cuối tháng 2 năm ngoái. Kể từ đó, Moscow cáo buộc Kiev liên tục bắn phá vào nhà máy và các khu dân cư lân cận ở Enogoda bằng phương tiện không người lái, pháo hạng nặng và nhiều hệ thống phóng tên lửa. Trong khi đó, Ukraine tố ngược Nga tiến hành các cuộc không kích, khiến nhà máy Zaporizhia bị ngắt khỏi lưới điện quốc gia. Cũng trong ngày 10 tháng 5, quân đội Ukraine cho biết lính Nga đang ngăn các nhân viên ở nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia sơ tán cùng gia đình khỏi thị trấn tiền tuyến gần đó. Thông tin được CNN đăng tải. Trong một tuyên bố, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết, tại Enerhoda, lực lượng Nga đang tổ chức một cuộc sơ tán đối với các thành viên trong gia đình của nhân công tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Tuy nhiên, bản thân các nhân viên không được phép rời khỏi thành phố. Theo TASS, giới chức do Nga hậu thuẫn trong khu vực đã ra lệnh sơ tán hàng ngàn người dân dọc theo khu vực tiền tuyến phía Nam trước khả năng Ukraine sắp phản công lớn. Quân đội Ukraine cho biết hầu hết nhân viên nhà máy Zaporizhia đang ở tại thành phố Enerhoda. Đây là một trong 18 khu dân cư đã được Moscow sơ tán vào cuối tuần qua. Những người được di tản đã được chuyển đến các khách sạn và trung tâm giải trí ở thị trấn phía nam Berdyansk và Kirillivka. Một số người được đưa đến vùng Rostov của Nga. Giữa lúc chiến địa sụp sôi, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Ukraine đã có đủ nguồn lực cần thiết để giành lại lãnh thổ trong cuộc phản công tiềm tàng. CNN đưa tin hôm 10 tháng 5. Trong cuộc họp báo với Ngoại trưởng Anh James Cleverly, ông Blinken khẳng định Ukraine đã có mọi thứ cần thiết để tiếp tục thắng lợi trong nỗ lực giành lại lãnh thổ đã bị Nga dùng vũ lực chiếm giữ trong 14 tháng qua. Vị Ngoại trưởng nói rằng Kiev không chỉ nhận được vũ khí mà còn được huấn luyện kỹ càng, do đó chắc chắn rằng Ukraine có thể vận hành các hệ thống vũ khí đã được phương Tây viện trợ. Ông lưu ý thêm, Kiev cũng có kế hoạch tác chiến chuẩn xác. Tất cả những yếu tố đó sẽ đem đến thắng lợi cho họ. Bình luận trên được ông Blinken đưa ra cùng ngày, Mỹ thông báo cấp cho Ukraine khoản viện trợ bổ sung 1,2 tỷ đô la Mỹ để tăng cường khả năng phòng không và duy trì nguồn cung đạn dược. Đáng chú ý gần đây, Đại sứ Mỹ tại Ukraine Brigade A. Brink gay gắt chỉ trích việc Nga cản trở tàu chở ngũ cốc tại các cảng của Ukraine, trong khi đây là nguồn lương thực để nuôi sống người dân ở nhiều nơi trên thế giới. Theo bà, Moscow đang sử dụng nạn đói làm vũ khí chống lại Kiev. CNN đưa tin hôm 10 tháng 5. Thông điệp trên được bà Brink đưa ra trong một dòng tweet. Trong đó, bà lặp lại ý kiến của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken rằng Moscow đang dùng nạn đói như một vũ khí trong cuộc chiến chống Ukraine. Phản ứng gay gắt của giới chức Washington được đưa ra khi Nga cản trở các tàu tiến vào cảng của Ukraine để chở ngũ cốc. Ông Farhan Haq, phó phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, nói rằng Nga đã tiến hành hoạt động kiểm tra các tàu như đã đề cập trong thỏa thuận ngũ cốc vào ngày 9 tháng 5. Thông tin trên được đưa ra chỉ một ngày sau khi Liên Hợp Quốc nói rằng không có cuộc kiểm tra nào đối với các tàu ở cảng Ukraine trong 2 ngày liên tiếp. Hồi đầu tuần này, Ukraine đã cáo buộc Nga cản trở thỏa thuận ngũ cốc khi đình chỉ hoạt động kiểm tra các tàu ra vào cảng. Trong khi Moscow nói rằng sự gián đoạn trên diễn ra là do Kiev không tuân thủ quy định trong khuôn khổ sáng kiến Biển Đen. Điều biết, sáng kiến ngũ cốc ở Biển Đen là một thỏa thuận giữa Nga và Ukraine do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian. Nó ra đời vào tháng 7 năm 2022 để bảo đảm an toàn cho các tàu chở ngũ cốc và hạt có dầu. Đây là những mặt hàng xuất khẩu quan trọng của Ukraine. Thỏa thuận ngũ cốc sẽ hết hạn vào ngày 18 tháng 5 tới. Các cuộc đối thoại gia hạn sáng kiến vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Về phía Nga, nước này cho biết các điều khoản tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động xuất khẩu sản phẩm của Moscow vẫn chưa được đáp ứng. Đó là lý do nước này không chắc chắn về khả năng sáng kiến ngũ cốc Biển Đen sẽ được gia hạn. Dù vậy, Nga vẫn đang tích cực tham gia vào các cuộc đàm phán với hy vọng là tiếp tục duy trì thỏa thuận. Nếu theo dõi về xung đột Nga-Ukraine, chắc hẳn là quý vị đã không còn xa lạ với nhóm lính đánh thuê Wagner. Đây là bên đã tham gia cuộc tấn công của Nga ở chiến trường Bakhmut trong nhiều tháng ròng rã. Nói về nhóm chiến binh, tờ The Times hôm 9 tháng 5 đưa tin, nước Anh chuẩn bị liệt nhóm này vào danh sách những tổ chức cực đoan, áp đặt các biện pháp trừng phạt tài chính cũng như các hình phạt khác nhằm gia tăng áp lực với Nga. Tờ The Times trích dẫn nguồn tin chính phủ cho hay, Bộ Nội vụ Anh đã xây dựng hồ sơ trong nhiều tháng và lệnh cấm sẽ được đưa ra trong vòng vài tuần tới. Nếu có hiệu lực, lệnh cấm trên sẽ quy định việc trở thành thành viên Wagner, tham gia các cuộc họp của tổ chức và bày tỏ ủng hộ và mang logo của Wagner ở nơi công cộng sẽ là hành vi phạm tội. Tờ báo cho biết thêm, việc chỉ định này cũng áp đặt các biện pháp trừng phạt tài chính đối với nhóm lính đánh thuê. Điều này sẽ tác động tới khả năng huy động ngân sách của nhóm thông qua các tổ chức tài chính Anh. Theo The Times, hiện vẫn chưa có bằng chứng cho rằng Wagner hay các cá nhân liên quan đến nhóm này đang hoạt động ở Anh từ khi xung đột bùng nổ. Tuy nhiên, đã có nhiều nghi ngờ cho rằng nhóm này đã giúp chuyển tiền khỏi Anh sau khi các nhà tài phiệt Nga hay những người quen biết Tổng thống Vladimir Putin hứng chịu các lệnh trừng phạt tài chính, tờ báo nói thêm. Bộ Nội vụ Anh cho biết họ đang xem xét báo cáo trên của tờ The Times. Bakhmut là nơi chứng kiến các cuộc giao tranh đẫm máu và dai dẳng nhất trong xung đột ở Ukraine. Nhóm chiến binh Wagner được cho là dẫn đầu các nỗ lực tấn công vào pháo đài này. Thủ lĩnh của nhóm, ông Yevgeny Prigozhin, ngày 8 tháng 5 nói rằng binh lính của ông đã bắt đầu nhận được đạn dược cần thiết để tấn công. Chuyển sang những tin tức đáng chú ý, giáo sư Timothy Snyder, người đã có nhiều năm nghiên cứu về vấn đề kiểm soát hạt nhân, trước khi dành thời gian đào sâu lịch sử Đông Âu, đã có một bài viết khá thú vị trên The New York Times. Trong đó, ông vạch ra tình huống Nga có thể triển khai vũ khí hạt nhân nếu nếm mùi thất bại ở Ukraine, sau đó đổ lỗi cho Kiev. Cụ thể ra sao? Mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Giáo sư Snyder đã giải thích rằng quan điểm mà một số nhà tuyên truyền của Nga đưa ra rằng các cường quốc hạt nhân không bao giờ thất bại trong các cuộc xung đột là một ảo tưởng. Ông lấy dẫn chứng là những chiến dịch quân sự thất bại mà Pháp tiến hành ở Algeria hay Mỹ tiến hành ở Việt Nam và Israel. Nước Anh cũng đã không thể bảo vệ toàn vẹn đế quốc của mình. Ông cũng nói rằng các nhà lãnh đạo Nga sẽ thay đổi nước cờ nếu họ nhận thấy và tin rằng mình đang thua cuộc, đồng thời chuẩn bị sẵn các bước sẽ làm trong kịch bản thất bại đó. Ông viết, hầu như bất kể điều gì xảy ra, thật dễ dàng để Tổng thống Putin xác định chiến sự ở Ukraine như một chiến thắng chiến lược, bởi vì kể từ khi Điện Kremlin tuyên bố Moscow đang chiến đấu chống lại NATO, thành tựu đối với ông Putin chỉ là Nga đã ngăn được NATO chạm đến lãnh thổ nước này. Tuy nhiên, rủi ro không hẳn là sẽ dễ dàng qua đi. Vị chuyên gia không loại trừ khả năng Nga đe dọa hạt nhân để giành chiến thắng, khi đó hậu quả sẽ khủng khiếp khôn lường. Nếu mọi quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân có thể làm bất cứ điều gì họ muốn, thì rõ ràng luật pháp sẽ trở nên vô nghĩa, không có trật tự quốc tế nào khả thi và thảm họa luôn rình rập, ông nhấn mạnh. Chuyên gia Snyder nói, Moscow nhận thức được rằng các cuộc tấn công hạt nhân sẽ khiến Nga rơi vào thất bại và bị quốc tế cô lập để răn đe. Do đó, điều đáng sợ nhất là Nga sẽ hành động, sau đó đổ lỗi cho Ukraine. Một cách khả thi là tiến hành một vụ tấn công hạt nhân có chủ đích vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Trước việc Nga liên tục đe dọa hạt nhân trong thời gian qua để tránh thảm kịch, giáo sư Snyder kết luận các nước cần phản ứng theo cách an toàn nhất là đánh bại Nga theo cách thông thường thay vì khiêu khích dẫn đến nguy cơ bùng nổ xung đột hủy diệt. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin, các nước Liên minh châu Âu EU ngày 10 tháng 5 dự kiến tổ chức các cuộc thảo luận về những biện pháp trừng phạt mới đối với Nga. Trong đó EU sẽ nhắm vào các công ty Trung Quốc và Iran. Tuy nhiên, theo một số nguồn tin, các bên sẽ khó đạt được thỏa thuận một cách nhanh chóng.
Theo một nhà ngoại giao, những cuộc thảo luận giữa các đặc phái viên EU dự kiến sẽ rất gay gắt khi có nhiều ý kiến trái chiều cho rằng làn sóng trừng phạt sẽ phá vỡ các mối quan hệ quốc tế. Trong khi đó, một số nhà ngoại giao khác lo ngại cũng vì những khác biệt, các bên sẽ khó đạt được thỏa thuận nhanh chóng. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã công bố kế hoạch trên trong chuyến thăm đến Kiev vào ngày 9 tháng 5. Một chuyến thăm đầy ý nghĩa, biểu tượng trong cùng ngày Nga kỷ niệm chiến thắng phát xít Đức. Bà Ursula von der Leyen thông báo các biện pháp trừng phạt mới sẽ tập trung vào việc đối phó với các hành vi nhằm lách hạn chế thương mại và thỏa thuận sẽ được thực hiện cùng với sự hợp tác chặt chẽ với nhóm G7. Nếu chúng tôi thấy rằng hàng hóa của EU được chuyển tới các quốc gia thứ ba nhưng cuối cùng có mặt ở Nga, chúng tôi có thể sẽ đề nghị những nước thành viên trừng phạt những lô hàng này. Công cụ này sẽ được dùng rất thận trọng, bà Ursula von der Leyen tuyên bố. Bà nói thêm EU sẽ dừng việc quá cảnh đối với nhiều mặt hàng của Nga hơn, bao gồm các sản phẩm công nghệ tiên tiến và phụ tùng máy bay. Các nguồn thạo tin còn tiết lộ, biện pháp trừng phạt sẽ liệt hàng chục công ty vào danh sách đen, bao gồm các công ty từ Trung Quốc, Iran, Kazakhstan và Uzbekistan. Các nguồn tin nói thêm, các biện pháp cũng nhấn mạnh những tàu chở dầu không được phép dỡ hàng trên biển hoặc tắt theo dõi định vị. Đây là nỗ lực của G7 nhằm hạn chế các vi phạm đối với việc kinh doanh dầu của Nga. Nói về quan hệ trắc trở giữa hai cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới, trên kênh truyền hình NDTV dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 9 tháng 5 cho biết, Mỹ có mối quan hệ rất phức tạp với Trung Quốc, nhưng sự gắn kết vẫn là chìa khóa cho quan hệ giữa hai nước. Theo ông, điều cần thiết là Mỹ và Trung Quốc thiết lập, củng cố các đường dây liên lạc song phương, và điều này cũng có lợi được thế giới mong đợi. Trong một cuộc họp báo với Ngoại trưởng Anh James Cleverly, ông Blinken cho biết, chúng tôi muốn gửi đến các quan chức trong chính phủ Trung Quốc thông điệp về tầm quan trọng của việc hợp tác, bởi vì hai nước có mối quan hệ rất phức tạp, mang tính hệ quả, và mối quan hệ này rất quan trọng đối với cả người dân Mỹ-Trung Quốc. Ông Blinken còn nhắc về cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước tại Indonesia vào năm ngoái. Cả hai nhà lãnh đạo đã đồng ý rằng điều quan trọng là phải thiết lập và củng cố các đường dây liên lạc, và đó cũng là điều mà thế giới mong đợi chúng ta thực hiện, Ngoại trưởng Mỹ nói thêm. Chúng ta có những khác biệt sâu sắc, nhưng tôi tin chúng ta có trách nhiệm xử lý những khác biệt đó để cuộc cạnh tranh không dẫn đến xung đột, mà còn vì những lợi ích chung của chúng ta. Do đó, chúng ta cần hợp tác, ông Blinken nhấn mạnh. Cũng theo nhà ngoại giao Mỹ, ngoài các vấn đề về Ukraine và Trung Quốc, Anh, Mỹ và các nước khác cũng tập trung vào các mối quan tâm cấp thiết như vấn đề biến đổi khí hậu, tình trạng mất an ninh lương thực, sức khỏe toàn cầu. Ông nói và còn đề cập đến các đối tác trong nhóm G7, cũng như hội nghị thượng đỉnh G7 sắp diễn ra. Về phía Anh, Ngoại trưởng James Cleverly cho rằng các nước cần đảm bảo xây dựng và củng cố các liên minh. Tuy nhiên, ông vẫn khẳng định sự cần thiết để hợp tác mạnh mẽ thường xuyên với Trung Quốc nhằm tìm cách gây ảnh hưởng đến các quyết định của Bắc Kinh trong loạt vấn đề như tình hình eo biển Đài Loan, biến đổi khí hậu, phòng chống ứng phó đại dịch. Thưa quý vị, Thủ tướng Justin Trudeau cho biết Canada sẽ không bị Trung Quốc đe dọa, mặc dù Bắc Kinh vừa trục xuất một nhà ngoại giao của Ottawa với mục đích trả đũa. Được biết, Canada đã trục xuất một nhà ngoại giao Trung Quốc trong ngày 8 tháng 5 với cáo buộc có liên quan đến các hành động của chính quyền Bắc Kinh ở nước ngoài. Vài giờ sau, Trung Quốc yêu cầu một nhà ngoại giao Canada ở Thượng Hải rời đi trước ngày 13 tháng 5 để đáp lại hành động vô lý của Ottawa. Trả lời phỏng vấn Reuters vào ngày 10 tháng 5, Thủ tướng Trudeau khẳng định Canada không bị đe dọa trước hành động trả đũa của Trung Quốc. Chính phủ sẽ thực hiện mọi hành động cần thiết để bảo vệ người dân khỏi sự can thiệp từ nước ngoài. Được biết, Trung Quốc là đối tác giao thương lớn thứ hai của Canada sau Hoa Kỳ. Trong năm 2022, giá trị xuất khẩu của Canada vào thị trường Trung Quốc tăng 16% và đạt giá trị kỷ lục gần 75 tỷ đô la. Vào năm 2018, hai quốc gia từng xuất hiện mâu thuẫn khi Trung Quốc bắt giữ hai công nhân Canada để đáp trả việc chính quyền Ottawa bắt giữ giám đốc điều hành Huawei Technologies Mạnh Vãn Châu. Vào năm trước, Bắc Kinh vừa dỡ bỏ các lệnh cấm nhập khẩu kéo dài 3 năm dành cho cải dầu, loại cây trồng phổ biến tại Canada, đối với các công ty thương mại Richardson International và Viterra.
Trung Quốc cũng là nhà nhập khẩu lớn đối với sản phẩm kali và lúa mì của Canada. Khi căng thẳng một lần nữa bùng phát, một số người đang lo ngại cho kinh tế Canada. Mặc dù vậy, Tyler McCann, giám đốc điều hành của Viện Chính sách Nông sản và Lương thực Canada cho biết, khi giao dịch với Trung Quốc luôn có nguy cơ bị trả đũa. Tuy nhiên, Bắc Kinh đang tỏ ra nhạy cảm với vấn đề an ninh lương thực nên rủi ro có thể được giảm thiểu. Đồng quan điểm, cựu đại sứ Canada tại Trung Quốc, ông Guy Saint-Jacques cho biết, ông không cho rằng Trung Quốc sẽ sử dụng các biện pháp trừng phạt kinh tế vì Bắc Kinh đang thu hút các doanh nghiệp nước ngoài trở lại sau Covid. Việc áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với Canada ở giai đoạn này sẽ gửi đi một thông điệp rất xấu đến các công ty nước ngoài. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn có thể đáp trả Canada bằng cách trục xuất thêm một hoặc nhiều quan chức cấp cao khác. Ông Guy Saint-Jacques cho biết thêm. Một nhóm các chuyên gia Hàn Quốc sẽ đến thăm nhà máy điện hạt nhân Fukushima của Nhật Bản vào cuối tháng này với mục đích kiểm tra chất lượng nước xả thải. Đây là một sự kiện ngoại giao nhằm thể hiện thiện chí của Thủ tướng Fumio Kishida, nhưng đang xuất hiện những ý kiến trái chiều từ quan chức giữa hai nước về chuyến thăm này. Được biết, tại hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Yoon Suk Yeol và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tại Seoul vào ngày 7 tháng 5, chuyến thăm của nhóm chuyên gia Hàn Quốc đã được lãnh đạo hai nước chấp thuận. Hãng thông tấn Yonhap ngày 10 tháng 5 cho hay, một vị quan chức của Tổng thống Hàn Quốc cho biết chuyến thăm của các chuyên gia sẽ cho biết liệu có sự khác biệt giữa hai nước về phạm vi kiểm tra hay không. Bên cạnh đó, mặc dù việc kiểm tra nguồn nước bị ô nhiễm đang được Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA tiến hành, Hàn Quốc cần kiểm tra hoạt động của nhà máy xử lý ở Nhật Bản và xem xét liệu Tokyo có khả năng vận hành các nhà máy này hay không. Theo báo cáo trước Quốc hội vào ngày 9 tháng 5, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cũng bày tỏ lập trường tương tự khi nói rằng chuyến thăm sẽ mang lại cơ hội để tiến hành xem xét và đánh giá một cách độc lập với nhóm giám sát của IAEA. Về phía Nhật Bản, trong cuộc phỏng vấn cùng ngày, Bộ trưởng Công nghiệp Yasutoshi Nishimura lại có luận điểm khác khi cho biết cuộc kiểm tra của Hàn Quốc nhằm giúp hiểu rõ hơn công tác xử lý nước thải, chứ không phải để nhận xét và nêu ra kết luận về mức độ an toàn. Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cũng khẳng định giữa hai quốc gia không có sự khác biệt về mục đích kiểm tra. Chúng tôi hiểu rằng cuộc kiểm tra an toàn mà Nhật Bản nói đến là cùng một loại kiểm tra do IAEA thực hiện. Các chuyên gia của chúng tôi đã tham gia vào cuộc kiểm tra với IAEA, vì vậy không cần phải làm một điều tương tự trong cuộc kiểm tra sắp tới, một quan chức khác của Tổng thống cho biết. Reuters ngày 10 tháng 5 đưa tin, ông Vương Nghị, Giám đốc Văn phòng Ủy ban Đối ngoại Trung Quốc vừa tiếp đón một phái đoàn ngoại giao đến từ Iran tại thủ đô Bắc Kinh. Được biết, phái đoàn Iran đến thăm Trung Quốc lần này do ông Mohammad Bagher Zogat, thư ký Hội đồng Giải pháp Hợp tác của Iran dẫn đầu. Phát biểu tại cuộc họp, Giám đốc Văn phòng Ủy ban Đối ngoại Trung Quốc Vương Nghị cho biết, theo kế hoạch hợp tác toàn diện giữa Bắc Kinh và chính quyền Riyadh, nguyên thủ hai quốc gia đã cam kết sẽ thực hiện các thỏa thuận chung và cùng nhau bảo vệ những lợi ích cốt lõi. Theo đó, Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Iran để giữ vững cam kết. Đối với Trung Đông, Bắc Kinh luôn ủng hộ các quốc gia trong khu vực bảo vệ nền độc lập và duy trì quyền tự quyết. Trung Quốc hoan nghênh việc Syria trở lại với Đại gia đình Liên đoàn Ả Rập. Bắc Kinh cam kết sẽ tiếp tục bảo vệ an ninh và góp phần duy trì tình hình ổn định tại khu vực Trung Đông cũng như trên thế giới, ông Vương Nghị khẳng định. Về phía Iran, ông Mohammad Bagher Zogat cho biết chính quyền Riyadh luôn coi trọng việc tăng cường trao đổi kinh nghiệm quản trị với Trung Quốc và hy vọng hai quốc gia sẽ có nhiều cơ hội tăng cường hợp tác trong thời gian tới. Thưa quý vị, chính phủ Úc vừa thông báo ngân sách quốc gia này đạt thặng dư lần đầu tiên sau 15 năm, khi thị trường lao động khởi sắc giúp tăng nguồn thu. Tuy nhiên, Reuters cũng cho hay ngân sách của Úc vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức bởi những khoản chi cho lĩnh vực y tế, năng lượng và quốc phòng. Được biết, từ khi nhận nhiệm sở vào tháng 5 năm 2022, Bộ trưởng Tài chính Úc Jim Chalmers đã dùng hàng tỷ đô la để hỗ trợ chi phí sinh hoạt cho người dân trong nỗ lực giúp Ngân hàng Trung ương chống lại tình trạng lạm phát. Reuters ngày 10 tháng 5 trích lời Bộ trưởng Tài chính Úc
Jim Chalmers cho biết, khi ngân sách được cải thiện, chính phủ sẽ ưu tiên các chính sách hỗ trợ có mục tiêu trong thời gian tới. Ngoài ra, với mục tiêu đẩy nhanh các dự án năng lượng sạch, Úc cũng sẽ đầu tư hơn 1 tỷ đô la để mở rộng quy mô phát triển ngành công nghiệp hydro tái tạo. Ông Chalmers cũng dự đoán trong năm nay, sau khi Ngân hàng Trung ương nâng lãi suất thêm 375 điểm cơ bản, tốc độ tăng trưởng kinh tế Úc chỉ còn 1,25% so với tỷ lệ 3,25% năm trước. Trong khi đó, Reuters cho hay giá tiêu dùng tháng 4 của Ấn Độ có thể tăng chậm nhất trong 18 tháng qua, giữ tỷ lệ lạm phát theo mục tiêu của Ngân hàng Trung ương tháng thứ 2 liên tiếp. Reuters ngày 10 tháng 5 cho hay, theo kết quả cuộc khảo sát gần nhất, lạm phát tháng 4 của Ấn Độ có thể ở mức 4,8%, thấp hơn mức 5,66% của tháng 3. Theo đó, tỷ lệ lạm phát tháng 4 sẽ duy trì dưới ngưỡng cảnh báo 6% của Ngân hàng Trung ương Ấn Độ tháng thứ 2 liên tiếp. Được biết, các mặt hàng lương thực chiếm gần một nửa tỷ trọng, trong khi số giá tiêu dùng của Ấn Độ dự kiến sẽ giảm tiếp trong tháng 4, khi giá các loại ngũ cốc và dầu ăn đều được kiềm chế. Radhika Rao, nhà kinh tế trưởng tại ngân hàng DBS cho rằng, với diễn biến hiện tại, Ngân hàng Trung ương Ấn Độ sẽ chưa vội điều chỉnh lãi suất. Đồng quan điểm, ông Upasana Bawa, chuyên gia của ngân hàng Kotak Mahindra, cho rằng, khi đang đạt mục tiêu kiểm soát lạm phát, Ngân hàng Trung ương Ấn Độ sẽ nhắm đến kế hoạch duy trì lãi suất thực trong nền kinh tế cao hơn 1%. Để làm được điều này, Ngân hàng Trung ương Ấn Độ cần giữ lãi suất ổn định nên vẫn còn quá sớm để nói đến việc hạ lãi suất tại thời điểm này, ông Bawa nhận định. Liên quan đến chảo lửa Bắc Phi, Tổ chức Di cư Quốc tế hôm 9 tháng 5 cho biết đã có hơn 700.000 người đã rời bỏ nhà cửa ở Sudan để trốn khỏi cuộc chiến giữa các phe quân sự đối đầu. Thông tin được Reuters đăng tải. Tổ chức Di cư Quốc tế không nêu rõ liệu hơn 700.000 người nói trên có tìm đến 7 biên giới quốc tế, nơi trước đó có ít nhất 150.000 người đã đổ về tìm đường rời khỏi Sudan hay không. Chia sẻ với báo giới tại Geneva, phát ngôn viên của Tổ chức Di cư Thế giới Paul Dillon cho biết hơn 700.000 người đã di tản kể từ khi giao tranh bùng nổ ở Sudan. Tuần trước, cơ quan của Liên Hợp Quốc cập nhật khoảng 340.000 người Sudan đã sơ tán trong nước. Ông Dillon nói thêm, rất khó để người dân di tản có được tiền mặt vì các trụ ATM và hệ thống ngân hàng hiện không hoạt động, nhiên liệu thì khó kiếm và đắt đỏ. Trong một tổng hợp, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết có 604 người đã thiệt mạng và hơn 5.000 người bị thương kể từ khi xung đột bùng nổ ở Sudan vào ngày 15 tháng 4. Bên cạnh xung đột, nhiều nước đang oằn mình với hậu quả nặng nề do thiên tai. Reuters cho biết, theo dữ liệu cập nhật vào ngày 9 tháng 5, số người thiệt mạng do lũ ở miền đông Cộng hòa Congo tiếp tục tăng cao khi lực lượng cứu hộ tìm thấy nhiều thi thể bị vùi trong bùn đất. Trong khi đó, nhiều người bị thương đã không qua khỏi khi được điều trị tại một phòng khám địa phương thiếu thốn trang thiết bị. Trận lũ đã xảy ra ở vùng núi hẻo lánh thuộc tỉnh Nam Kivu, đã tàn phá các ngôi làng ven sông là Yamukubi và Bususu cách đây 6 ngày, san phẳng các ngôi nhà, tàn phá mùa màng và khiến hơn 400 người thiệt mạng. Đây là thảm họa thiên nhiên chết người khủng khiếp nhất trong lịch sử của Congo. Hôm 9 tháng 5, ông Paul Seresago, một nạn nhân may mắn sống sót, đã cố gắng tìm kiếm thi thể của 2 thành viên trong gia đình. Ông dùng xẻng đào lớp bùn và các mảnh vỡ, cao quá nửa cửa đi của nhà mình ở Yamukubi. Chúng tôi đã cố gắng tìm kiếm họ từ thứ 6 tuần trước, nhưng vẫn chưa có gì tiến triển, ông Paul buồn bã chia sẻ. Quy mô phá hủy của trận lũ khủng khiếp nói trên là hồi chuông lớn cho thấy có rất nhiều người ở châu Phi bị tổn thương do tình trạng biến đổi khí hậu. Ở nhiều nơi của lục địa đen, tình trạng quy hoạch đô thị và cơ sở hạ tầng yếu kém đã khiến các công trình không thể trụ được trong các đợt thời tiết ngày càng khắc nghiệt. Tại Yamukubi, phần lớn khu dân cư đã bị các tảng đá lớn vùi đắp. Những nạn nhân trở nên vô gia cư phải chen chúc trong một vài tòa nhà công cộng bị bỏ hoang trong điều kiện vệ sinh cực kém. Hội Chữ Thập Đỏ tin rằng có hơn 8.000 người đang cần được hỗ trợ. Các nỗ lực cứu hội cũng gặp nhiều khó khăn do thiếu nguồn lực và khó tiếp cận với người dân.
Quan chức địa phương Thomas Bakenga Zirim Bagabo nói rằng có hơn 5.500 người vẫn đang mất tích. Chính phủ đã đem chăn mền, thức ăn đến Yamokubi vào ngày 9 tháng 5, đồng thời viện trợ tài chính cho một phòng khám địa phương. Samavu Sebujon là một người dân địa phương chia sẻ, sự hỗ trợ kịp thời như vậy thực sự cần thiết vì chúng tôi không còn đồ dự trữ. Nhà của chúng tôi đã bị vùi lấp. Dù số thực phẩm được viện trợ vẫn khá ít ỏi, nhưng chúng tôi vẫn phải cảm ơn chính phủ vì có lẽ chúng tôi vẫn đang loay hoay, không biết tìm đâu ra thức ăn. Người dân ở các khu vực gặp nạn đang hoảng loạn. Nhiều người khóc thương những người đã mất, mùa màng bị phá hủy và các ngôi nhà đổ nát. Nhiều người yêu cầu chính phủ giúp tái định cư khỏi khu vực nguy hiểm, dễ hứng chịu các trận lũ lớn do nước chảy xuống từ khu vực sườn đồi. Ở diễn biến khác, dữ liệu chính phủ Canada cho thấy số người đi qua khu rừng đầm lầy cực nguy hiểm Darien Gap nối Panama và Colombia đã tăng chóng mặt vào tháng 4 và đầu tháng 5. Diễn biến trên đã giáng đòn mạnh vào nỗ lực của Mỹ nhằm kiểm soát người di cư không giấy tờ đến phía Bắc, Reuters đưa tin hôm 10 tháng 5. Theo dữ liệu của Bộ An ninh Canada mà Reuters tiếp cận được vào hôm 10 tháng 5, trong tháng 4 đã có gần 40.300 người di cư tìm đến Panama và đi qua rừng rậm dẫn đến Colombia. Con số này nhiều hơn 6 lần so với cùng kỳ năm ngoái và vẫn tiếp tục tăng. Có tới hơn 16.200 người băng qua Darien Gap chỉ trong 9 ngày đầu tháng 5, cao hơn tổng số vào tháng 9 năm ngoái. Diễn biến trên tiếp tục dấy lên lo ngại về tình trạng gia tăng dòng người di cư đến Mỹ khi các hạn chế phòng Covid-19 được biết đến với tên gọi Tiêu đề 42 đã được dỡ bỏ. Được biết vào ngày 11 tháng 4, Mỹ, Panama và Colombia đã thông báo tiến hành chiến dịch kéo dài 2 tháng để giải quyết tình trạng di cư không giấy tờ qua vùng rừng rậm vô pháp luật. Trước đó hôm 9 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng biên giới sẽ hỗn loạn trong một thời gian sau khi tiêu đề 42 được dỡ bỏ vào nửa đêm ngày 11 tháng 5. Ông ấy cũng trao đổi với người đồng cấp Mexico về vấn đề an ninh biên giới trong hơn 1 tiếng đồng hồ. Trong nội dung đăng tải trên Twitter, ông López Obrador cho biết hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về cam kết tiếp tục hợp tác về vấn đề di cư cũng như xử lý đường dây buôn bán chất cấm và vũ khí. Tại Canada, các vụ cháy rừng Alberta, tỉnh sản xuất dầu chủ lực của nước này đã giảm bớt vào ngày 9 tháng 5 nhờ thời tiết dịu mát hơn. Tuy nhiên, hàng ngàn người vẫn đang được sơ tán và giới chức cảnh báo nhiệt độ tiếp tục tăng trong những ngày tới. Reuters hôm 10 tháng 5 đưa tin các nhà sản xuất dầu và khí ga đã ngừng sản xuất ít nhất 319.000 thùng dầu do các vụ cháy rừng. Con số này chiếm khoảng 3,7% sản lượng của Canada. Đã có 88 đám cháy rừng hoành hành khắp tỉnh Alberta, trong đó có 24 đám cháy đang ngoài tầm kiểm soát. Hơn 24.000 người đã nhận được lệnh sơ tán. Colin Blair, giám đốc điều hành cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp Alberta, chia sẻ với báo giới hôm 9 tháng 5. Đã có một số cơn mưa trong 24 giờ qua, tuy nhiên chúng tôi cảnh báo rằng tình hình sẽ chuyển biến rất nhanh và tình trạng khô hạn vẫn tiếp diễn ở nhiều khu vực trong tỉnh. Giới chức nói rằng lực lượng cứu hỏa đã đạt được nhiều tiến bộ trong nỗ lực dập lửa ở các khu vực miền Nam và miền Trung tỉnh Alberta, do nhiệt độ những nơi này đã mát mẻ hơn và độ ẩm cao hơn, nhờ đó phần nào làm dịu các đám cháy. Tuy nhiên, hỏa hoạn ở các khu vực phía Bắc Alberta vẫn còn nguy hiểm. Theo dự báo, nền nhiệt ở tỉnh này sẽ tiếp tục cao hơn trở lại vào cuối tuần này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.